if you are a Vietnamese living abroad, a foreigner who wants to learn Vietnamese, or you know some basic Vietnamese and look forward to learning more, the Vietnamese program Hello Vietnam is for you. In Vietnam, we have the opportunity to try a lot of unique and mouth-watering rice dishes. Wow, just talking about it makes me hungry. Surely, you all know that Vietnam is among the top rice exporting countries in the world. But do you know there is a Vietnamese rice variety that won the first prize in the world's best rice contest? Isn't that cool? Today, we'll learn about this type of rice as well as how to use the words used at the end of sentences like nhỉ, nhé, and đi. Let's start the lesson. Xin chào các bạn, mình là Elijah Lee Von Sharp. Tên tiếng Việt của mình là Tuấn. Mình sinh ra năm 1995. Đó là một năm đáng nhớ với nhiều sự kiện đáng nhớ nữa. Mình chưa từng nghĩ mình sẽ đến Việt Nam, nhưng rồi mình lại đang ở đây. Việt Nam là một đất nước xinh đẹp với những con người dễ mến. Mình yêu quý đất nước này, quê hương thứ hai của mình. Có một hôm mình ngồi uống trà đá cùng hai bác người Việt Nam. Một bác hỏi mình là cháu ở đâu đấy? Và mình đập tim, xong rồi mình trả lời cháu ở đây. Không, ý của bác là cháu ở nước nào? À, cháu đến từ Hoa Kỳ. Hoa Kỳ lắm mà nghe. Thế rồi chúng mình cùng cười và tiếp tục chém gió về hai đất nước. Dù là người Mỹ hay là người Việt Nam, chúng ta đều vẫn ở đây thôi. Ôi, đói quá. Anh ơi, 11 giờ rồi. Trưa nay bọn mình ăn gì nhỉ? Một giờ rồi cơ à? Trưa nay mình ăn gì nhỉ? Xem nào, hay là ăn rau muống luộc dầm xấu nhé. Thêm thịt luộc nữa nhé. Hợp lý. Trời nóng như này thì bát canh rau muống dầm xấu thì cũng hợp lý quá nhỉ? Hợp lý đấy. Vậy Tuấn đi nhặt rau giúp anh nhé. Nhặt rau đây. Hey everyone, did you notice that in our last conversation, anh Hiếu and I used a very special word at the end of each of our sentences? Trưa nay bọn mình ăn gì nhỉ? Trời nóng như này thì bát canh rau muống dầm xấu thì cũng hợp lý quá nhỉ? The word nhỉ is often placed at the end of a question to denote the familiarity the speaker has with the listener, or to show the desire the speaker has for the listener to agree with them on something. When using nhỉ, the speaker is often of higher status or equal status to the listener. For example, 1. Xin lỗi, bạn tên là gì nhỉ? 2. Hoa ơi, siêu thị mấy giờ đóng cửa nhỉ? 3. Đường phố Hà Nội nhiều xe máy anh Hoàng nhỉ? 4. Cái áo này đẹp chị Mai nhỉ? In examples 1 and 2, the word nhỉ is used at the end of a question to demonstrate the speaker's familiarity with the listener. As for examples 3 and 4, the word nhỉ is used at the end of a question to indicate the speaker's desire for the listener's approval of the statement. In the above conversation, in addition to the word nhỉ,
The word nhé was also used. So how do we use this word? Xem nào, hay là ăn rau muống luộc dầm xấu nhé. Hợp lý đấy. Vậy Tuấn đi nhặt rau giúp anh nhé. As you can see, I'm a bit busy picking some vegetables, but let me go ahead and explain this word to you. In Vietnamese, the word nhé is often placed at the end of a sentence to invite, prompt, or instruct the listener to perform an action, as well as to express familiarity or affection that the speaker has towards the listener. Nhé? For example, 5. Các em nhớ làm bài tập nhé. 6. Con nhớ khóa cửa cẩn thận nhé. 7. Cậu nhớ gọi điện cho tớ nha. 8. Tối nay chúng ta đi ăn ở ngoài nhé. In examples 5, 6, and 7 are sentences that prompt, ask listeners to take action such as do homework, lock the door, and call the speaker. Example 8 is a type of sentence that invites the listener to go out and eat together. These types of sentences are often imposed on the listener. As such, the use of the word nhé at the end of the sentence is meant to increase intimacy and closeness. Bữa cơm hôm nay còn có một món đặc biệt nữa, đố Tuấn biết là gì nhé. Có rau muống này, thịt xấu. Làm gì còn nguyên liệu để nấu thêm món nào nữa? Không, nghĩ kỹ đi xem nào. Thôi, không đoán được đâu anh nói đi. Dễ thế mà không đoán được. Đây, món đặc biệt của chúng ta ngày hôm nay. Thế mà cũng đố, ngày nào cũng ăn cơm, có gì đặc biệt? Đặc biệt là ở chỗ đây là loại gạo ngon nhất thế giới. Thật luôn á? Ngon nhất thế giới à? Loại gạo ngon nhất thế giới này nó lại được do người Việt Nam sáng tạo ra, mà lại còn được trồng ở ngay tại Việt Nam luôn đấy. Wow. Vietnam is a country with a long-standing wet rice civilization. Rice is an indispensable dish in Vietnamese family meals. Vietnam has always been one of the leading rice exporting countries in the world. 2019, Vietnam's ST25 rice won the title of World's Best Rice. This is a fragrant rice variety that was researched and bred by Vietnamese engineers. This type of rice features pure, sticky, long white grains and gives off a light aroma when cooked. It's popular with consumers. Gạo ngon nhất thế giới. Gạo ngon nhất thế giới đấy à anh? Chính xác. Thế anh cứ nấu đi, em phải ăn thì mới tin được chứ. Thế là Tuấn chưa tin à? Chưa tin. Rồi, vậy thì trong lúc anh sẽ đi vo gạo thì Tuấn hãy giải thích bài học ngày hôm nay cho các bạn đi. Đồng ý luôn. Rồi. He's always buying time to increase the drama, but that's okay. It'll give me time to explain the structure to you guys. Did you hear what we said in the previous conversation? Không, nghĩ kỹ đi xem nào. Thôi, không đoán được đâu anh nói đi. In sentences that use the word đi always goes at the end of a sentence to urge the listener to perform an action right away and at the same time express the close relationship between the speaker and the listener. And remember, the speaker is usually at a higher or equal status to the listener. For example, 9. Muộn rồi đấy.
con nấu ăn đi. 10. Mưa rồi kìa, em cất quần áo đi. 11. Cậu trả lời cô giáo đi. In examples 9, 10, and 11, the speaker used the word đi at the end of the sentence to urge the listener to take action immediately. Cook, take the clothes inside, answer the teacher. And at the same time, expresses the familiarity of the speaker with the listener. Bước đầu tiên là vo gạo. Không cần vo kỹ quá nhé, bởi vì nó sẽ làm mất đi vitamin B1. Rồi, sau khi vo gạo thì bước thứ hai của chúng ta là cho gạo vào nồi cơm và đong nước. Đong nước à? Tuấn biết đong nào không? Nhưng mà để em tìm đây. Hình như là 160g gạo thì cho 280ml nước. Thế đo kiểu gì nhỉ anh? Đây, anh sẽ dạy Tuấn một phương thức bí truyền. Bí truyền? Đây. Một đốt ngón tay. Một đốt ngón tay? Đúng, chính xác. Đây là cách thức lấy nước đong gạo của người Việt. Hay không? Hay thế. Đây. Thế đo đây. Không thế à? Dễ thế à? Thế thôi. Thế là xong? Rồi, xong. Đấy, chúng ta sẽ có đủ nước rồi. Dễ nhỉ? Sau đó thì là cho nồi cơm. Cho vào nồi cơm là nấu luôn. Ok. Xong rồi. Mời Tuấn ăn cơm nhá. Tuấn ăn thử cho nhận xét xem gạo SD25 như thế nào nào. Công nhận tuyệt chiêu đốt ngón tay của anh chuẩn thật đấy. Cơm vừa nước lắm. Gạo ngon nhất thế giới. Tuấn chứng nhận. In today's lesson, we learned the meaning and the uses of the words nhì, nhé, and đi. The word nhì is placed at the end of a question to indicate the close relationship or familiarity the speaker has with the listener, or to express the desire the speaker has for the listener's agreement on something. The word nhé is often used at the end of imperative sentences to prompt, invite, or instruct the listener to perform a given action, as well as to express the relationship and affection the speaker has to the listener, at the same time softening the request. The word đi is often used at the end of a sentence to urge the listener to perform an activity right away, as well as to indicate the familiarity the speaker has with the listener. Now let's go ahead and move on to the exercises. Exercise. Fill in the sentences with the words nhì, nhé, đi appropriately. 1. Bắt đầu mùa thu rồi chị Loan. 2. Con đi ngủ, 12 giờ rồi đấy. 3. Khi đi ra ngoài, em nhớ đeo khẩu trang. 4. Hôm nay trời mát. 5. Con nhớ uống thuốc. Answers. 1. Bắt đầu mùa thu rồi chị Loan nhỉ? 2. Con đi ngủ đi, 12 giờ rồi đấy. 3. Khi đi ra ngoài, em nhớ đeo khẩu trang nhé. 4. Hôm nay trời mát nhỉ? 5. Con nhớ uống thuốc nhé. Did you do the exercises correctly? And don't forget to try the best rice in the world, created by Vietnamese people and grown right here in Vietnam. If you still don't understand the lesson, you're welcome to visit our YouTube by typing in the keywords Xin chào Việt Nam
And remember, if you have any other questions, feel free to visit our website at vtv.vn. I'll see you all in the next lesson. Bye.